Bài thơ Thương Thầm của tác giả Phùng Trung Chính do Mạnh Hùng trình bày. Ai làm thi sĩ mê say, ai làm hoa lá cỏ cây ghen hờn. Áo dài mỹ nữ cô đơn, thướt tha trước gió mất hồn thi nhân. Nguyễn Liên nấu nướng tuyệt trần, làm cho ai đó muôn phần đam mê. Dáng ai nhanh nhẹn đẹp ghê, đón chào xuân đến ngõ phê thế này. Má hồng môi đỏ đắm say, ba vòng ẩn hiện thế này ngất ngây. Hỡi trời cho gặp chi đây, để cho tim nhói cuồng quay chạnh lòng. Mỹ nhân giờ đã có chồng, thôi thì đừng nhé ngóng trông được gì. Chúc nàng xuân đến phát tài, gia đình hạnh phúc mãi hoài ấm